Không ạ, anh Hùng đang ở trong nhà. Ngồi trong nhà. Thế anh là gì? Ai đây nhỉ? Dạ em Đây nào? Đi qua bà kìa. Ở đây bà bế tí nào? Bế tí. Chuẩn bị nó đang sợ ạ. Tao nuôi mày từ nhỏ mới để ra tao lấy về nuôi, bây giờ không cho tao bế một tí nào à? Tao từ nhà lên đây sáng tao lại đi tìm mày rồi bây giờ mày. Có gì vậy thôi, hai bà cho con bé nó xíu được không? Không được. Ôi ôi, đi đâu rồi? Ôi, đây đây. Bác, ý là có chuyện gì thì bác cứ bình tĩnh thôi, không có vấn đề gì đâu. Có cái gì đâu, tôi bế nó một tí. Dạ thế đâu, chắc Bi nó sợ đấy bác ạ. Sợ tôi bế một tí. Ở đây coi. Rồi Bi bình tĩnh nhá. Việc của tôi đi về đây. Dạ bác đi đâu các bác? Đi về. Dạ không. Thôi, đừng có đụng vào tao. Không, ý là đi về đấy. Không, để tôi về. Tôi thì thế này, cháu mời bác Ơi, chuyện đâu thì nó còn có đó thì bác cứ vào đây đi. Đây. đừng có đụng người tôi. Dạ không. Kêu lên bây giờ đấy. Không có gì, tôi đi về đây. Thôi. Thôi. Về đó. Rồi. Nhẹ thôi nhé, đâu à. Biết đâu không, suốt ngày thì em biết nè. Hôm qua trong lúc tôi đang nấu ăn thì Bi có trèo lên cây bưởi chơi và bị té, có hơi bị sưng một chút thôi. Tôi cũng đã dùng trứng xoa và dùng thuốc bóp rồi, nhưng hôm nay Bi cũng đỡ bớt rồi. Mong các bạn thông cảm. Rồi Bi ra ngoài chơi nhá. Chơi nhá, anh đi vào anh làm việc nhá. Đi ngồi đây. Đi ngồi đây anh đu nhá. Đi ngồi đi, sao đi trèo đây. Nhỏ phải qua đây. Em bế qua đây kìa. Đây, trèo đây, đây. Trèo đây. Đi trèo lên đi. Đi trèo lên, đây đi trèo. Không à? Thế sao? Thế ngồi đây chơi nhé. Đi chơi đi, anh đi vào nhà có làm tí việc nhá. Đi chơi đi nhá. Đi lên đây ngồi chơi nhé. Đi lại đi. Đây lại đây lấy này nhé. Đây, đi lại
kia, rồi đi qua kia. Nguy hiểm thế. Đi chơi nhé. Đi chơi đi, đi chơi đi. Đây này, đi lại đây này. Đó. Anh có phải anh Hùng không? Dạ không ạ, anh Hùng đang ở trong nhà ạ. Anh ngồi trong nhà. Thế anh là gì? Ai đây nhỉ? Dạ cháu là người phụ giúp anh Hùng dọn dẹp nhà cửa. Bác tới đây thăm anh Hùng hay làm gì bác? Hỏi đi chơi thôi. Anh Hùng đang ở trong nhà thì bác vào cái ngồi. Anh Hùng ơi, có người tới gặp ạ. Tới chào bác ạ. Dạ. Vâng. Bác con thì lớn nhanh nhỉ. dạ, mời bác ngồi ạ. Dạ. Dạ. Bác mới sang ạ. Vâng. Dạ. Hôm mời nước đi ạ. Dạ. Thì không biết là cô qua đây có việc gì với cô nhà ở đâu ấy? Cô là mẹ Châu à? À, cô mẹ Châu à? Dạ. Cái Cô cháu đi làm về không thấy con khỉ đâu, cô mới hỏi Châu bảo là con khỉ đi đâu rồi. Châu mới bảo là anh lấy về nuôi rồi. Thế là hôm cháu có nghe em với chú nói là cô đi về ngoài quê làm bạn xa rồi cô mới vào đấy ạ? Vâng. Dạ. Thì hôm cháu thì cô về ngoài đấy thì hôm cháu xuống thì cháu cũng có xin phép chú là đưa khỉ về chăm. Dạ. Thế thì cháu cũng hôm cháu cũng xin phép chú rồi. Dạ. Cô mời bước đi ạ. Thế em Châu là chỉ được cô đến đây hả? Vâng. Thế là hôm bữa cô đến đây đấy đúng không ạ? Cô đến một lần mà cháu không có ở nhà. Vâng. Dạ. Hôm đấy cháu là đi ở đâu ấy, thì cháu về cháu mới thấy. Thế là cháu cũng điện lại cho cô mà lại không được. Dạ. Thế em Châu bữa nay có đi làm không cô? Có mà, đi làm rồi. Thế sao cô bảo em chở sang, cô đẩy cô bắt xe sang hả? Vâng, xe đến đây rồi. Đến đây. Dạ. Vâng ạ. Thế cháu cũng không biết, thế hôm thấy em không thấy em nói gì cả. Vâng. Thế hôm đấy lấy thì ai đưa cháu đi lấy mà tôi cũng đang còn thích nuôi mà. Thì hôm cháu mới đến đấy cô ạ, thì cháu với xin phép chú tại vì thế này khỉ là kiểu như hôm bữa thì đang còn nhỏ rồi tôi nhớ lắm, về không thấy tôi nhớ à. Dạ. Nhớ rồi hỏi Châu bảo thế ai cho, rồi bây giờ đi xem nó ở đâu mà nhớ giống như nhớ đứa con rồi đó. Wow. Nuôi nó từ bé mà. Dạ. Thì cháu cũng biết, thì hôm cháu mới xuống cháu gọi em đi làm thì cháu thấy là chú chăm cái kiểu như thế thì nó cũng không đúng với chú để ở ngoài sân ấy. Thì chỉ có che lại cái máy tôn thôi, thì tối đến thì nó lạnh để chú cho nó ăn chuối cũng không có sữa ấy. Nên là cháu cũng có xin chú thì được sự đồng ý của chú rồi cháu mới mang khỉ về nuôi. Đây thì đây coi nào, tôi bế nó một tí coi. Dạ. Thì không biết kìa, bà đấy kìa. Đây. Đây nào. Đi qua bà kìa. Ở đây bà bế tí nào. Đi qua bà kìa. Anh lên. Đi qua bà đây kìa. Rồi.
Đây. Khỉ. Đây. Lại bà bế kìa. Đây bà bế tí nào. Lại bà bế thế. Đây. Đây. Lại bà bế thế kìa. Chắc sợ lắm ạ. Sợ cái gì, nuôi từ bé mà. Ở đây. Cháu đang quay gì đây? Dạ cháu quay khỉ rồi ạ. Thôi đừng có quay. Quay gì quay? Dạ. Không sao đâu bác, ý là quay lại ấy thôi bà bác mà. Quay làm gì ấy? Có con khỉ với bà quay gì à? Dạ. Ở đây. Bà bế tí. Sợ. Tao có làm gì mày đâu. Mày đi tao nhớ đây này. Tao phải tìm đến đây này. Nhớ mày lắm đấy, tao mới tìm đến đấy. Không thì tao không có đến đây đâu nha. Nào ở đây cho tôi bế tí nào. Khỉ ơi. Anh Hùng cho tôi bế một tí nào. Chắc nó đang sợ đấy bác ạ. Đây. Bác ơi, cứ ngồi đấy đi rồi tí nữa rồi Bi nó đỡ sợ rồi con đưa cho bà bế. Lớn giờ nó biết sợ, nhỏ dễ thương lắm. Anh Hùng đưa tôi bế một tí nào. Bi ơi, Bi qua bà bế tí nhá. Tôi bế tí nào. Đây. Không sợ hả? Không sợ hả? Bi sợ hả? Đây bà bế tí nào. Đây. Đi qua bà tí. Đây, bế tí. Cho Bi nó đang sợ ạ. Này, Bi qua bà bế tí này. Rồi, bình tĩnh nhá. Tao nuôi mày từ nhỏ mới đẻ ra tao lấy về nuôi rồi bây giờ không cho tao bế một tí nào à? Tao từ nhà lên nơi xa lắm tao lại đi tìm mày mà bây giờ mày không cho tao bế à? Dạ bà cứ bình tĩnh xíu rồi, có gì rồi Bi nó bình tĩnh, nó đỡ sợ xíu rồi cho. Tại vì chắc là lâu ngày không gặp bà nên là nó quên. Bi nó còn nhỏ mà. Thôi đưa đây tao tự bế. Dạ. Đây. Rồi bác. Đây. Bế một tí. Dạ, từ đã bác đợi cho chị bác đợi cho chị. Dạ, rồi đi qua bà bế nhá. Đây. Bế một tí không cho hả? Bác đưa con bế cho. Dạ. Thế là quay cái gì đấy? Dạ. Quay cái gì thế? Đi ngoài nhé, đi ngoài. Bi sợ bà hả? Bi sợ bà hả? Bác cứ bình tĩnh một chút rồi có gì rồi Bi nó bình tĩnh rồi cháu đưa bác bế. Bình tính cái gì bình tính? Nuôi từ nhỏ đến giờ mà Dạ. cho Bác cứ từ bác. Bi qua bà bế, Bi qua bà bế. Im. Bà thương mà. Hả? Im. Về với bà nhá. Bà nuôi bé giờ mày đi mày không nhớ bà hả? Đi ngoan nhé. Bác ơi, mọi chuyện thì không có gì đâu, thì bác cứ bình tĩnh đi. Bi nó cũng đang là một cái đứa trẻ nhỏ ấy. Mình nếu mà hành động mạnh quá thì em nó sợ thì bác cứ bế ấy thôi. Không có gì đâu bác nhá. Bác cứ bình tĩnh thôi, Bi nó còn nhỏ ấy. Nên là bác cứ nhỏ nhẹ thôi với em nó, tại vì nó đang còn nhỏ mà. Thì có gì là bác cứ từ từ nhé. Bi giỏi nhá. Bi giỏi bà bế mà. Rồi. Có gì vậy thôi. Hai bà cho con bế nó xíu được không? Không được, tôi bế nó chứ. Chú bế suốt ngày rồi. Giờ tôi mới lên đây tôi mới bế một tí. Im.
im bà Thương nha. Bà Thương. Bà Thương. Im. Bi giỏi nhá. Bi giỏi. Bà cho con bé xíu này. Thôi để cho bé một tí, chú cứ lại ghế ngồi đi. Dạ. Bé một tí không được à? Dạ. Nó đang lo lắng đấy bác ạ. Lo cái gì? Biết cái gì mà lo. Nuôi mày từ nhỏ xíu xíu mà. Bây giờ mà còn sợ tao nữa hả? Bà đưa con bé tí nào. Anh bế suốt ngày rồi, bây giờ tôi bế không được à? Ý là cháu chỉ sợ là nó sợ thôi. Đây thôi bác ngồi đi là cháu ra cháu có xíu việc nhé. Ôi đi đâu rồi? Ôi, Đi. đây. Bác, ý là có chuyện gì thì bác cứ bình tĩnh thôi, không có vấn đề gì đâu. Có cái gì đâu, tôi bế nó một tí. Dạ, chắc Bi nó sợ đấy bác ạ. Sợ, tôi bế một tí. Ở đây coi. Dạ. Rồi, Bi bình tĩnh nhá. Rồi. Bi bình tĩnh nhá. Mày ở đây tao bế chứ có gì đâu mà phải chạy. Tao còn nuôi mày từ nhỏ mà mày sợ tao nữa hả? Thương mày như cái gì ấy. Tao đi làm thì mày mới được lên đây đấy. Tao mở nhà tao nuôi mày rồi. Đâu mà không nghe máy ta. Alo. Em đang ở đâu á? Em ơi, cho em chạy qua bên nhà anh xíu cái. Mẹ em đến. Bà đến. Bà ấy lắm, anh sợ lắm. Có gì em qua giúp anh cái. Thì bà qua và nói là bây giờ chị của bà mà muốn bế nó mà anh sợ lắm, bà kiểu như là hành động ấy mạnh anh sợ ấy. Thế em tranh thủ giúp anh tí nhá. Mai mốt về với bà nhé chưa? Nhớ bà nha, đi đâu đi phải nhớ bà nhá. Bà nuôi con từ bé rồi nhá. Bi ở đấy với bà nhé. Thế là cô về lâu chưa? Chú Hùng ạ, tôi lên đây mục đích tôi là lên đấy con khỉ gì đấy. Vì tôi nuôi đấy. Lúc tôi đi rồi nhà tôi cho, tôi không có biết. Bây giờ tôi về tôi lấy lại về tôi nuôi. Dạ, ý là bác nói sao bây giờ bác? Ý là cháu cũng xin phép là nói bác cái này này. Hôm bữa ấy thì cháu cũng có qua, cũng không có bác ở nhà thì được sự đồng ý của bác trai của em Châu, rồi cháu mới đưa Bi về. Thì cũng là bữa giờ thì cháu chăm này một hành trình dài rồi. Thì thứ nhất là trước thì bác chăm kiểu ở ngoài ra thì nó bị ốm rồi bị bệnh ngoài da. Cháu thì cũng biết là bác chăm từ bé đến chăm thì sau Tết ấy thì cháu không có thể để là cháu Lúc đấy tôi không có ở nhà thì ông ấy cho, chứ tôi ở nhà tôi nuôi con bé còn được. Còn chú là cái gì tôi nuôi con bé còn khó hơn đây chứ. Thì cháu không biết, nhưng mà hồi đấy thì Bi nó cũng không được uống sữa rồi, chăm sóc ở ngoài lạnh rồi như thế thì nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe cô này. Tại vì Bi ấy thì nó xa mẹ, không được uống sữa mẹ rồi cũng nhiều cái nữa. Lúc tôi nuôi nhỏ nó còn khổ hơn chú, thì bây giờ chú đem về đây chú chỉ biết cho nó uống sữa. Tôi nuôi nhỏ kia khổ hơn chứ. Bây giờ tôi lấy lại đây. Dạ.
thì chuyện nó đâu còn có đấy. Thì cô cứ về cô hỏi qua em với cả chú, chứ cháu cũng không có phải tự động cháu nuôi. Mà cái việc cô bắt về là nói thật với cô là hoàn toàn là cháu không đồng ý và không được. Tại vì thứ nhất là cháu đã xin phép chú và xin phép em rồi, nên là cái việc cô bắt về ấy là cháu chắc chắn là cháu không đồng ý rồi. Tại vì Không biết chú đồng ý hay không, của tôi không ở nhà, mấy người cho thì bây giờ tôi về tôi lấy lại, không có gì hết. Không biết là trước khi cô sang thì cô đã hỏi chú với cả là em Châu chưa? Tôi hỏi tôi mới biết nhà chú ở đây đấy. Nhưng mà cháu tin rằng chắc chắn là em Châu sẽ nghĩ là cô chỉ qua đây là cô thăm đi thôi, chứ không phải là cô qua để bắt về. Tại vì lúc đấy là em Châu Tối nay tôi lấy về luôn đấy. Dạ. Nói chung là cái đó là cái ý kiến riêng của cô thôi, còn chắc chắn cái việc cô đưa về thì cháu sẽ không đồng ý rồi. Tại vì Bi bây giờ là chăm sóc ở ngoài ấy thì Tôi không biết, đây là công việc của chú, tôi đi về đây. Dạ bác đi đâu á bác? Tôi đi về. Dạ không. Thôi đừng có đụng vào tao. Không, ý là đi cháu về nói đấy. bác này. Không, Bác này. để tôi về. Ý là tôi thì thế này, cháu mời bác vào. Ơi. Thì chuyện đâu thì nó còn có đó, thì bác cứ vào đây đi. Đây, không bác. Đừng có đụng người tôi. Dạ không. Tôi kêu lên bây giờ đấy. Dạ không. Đây thì bác cứ vào đây đi. Coi như là bác ấy thì chỗ Châu thì quen biết, thì bác cứ vào đây đi. Thì có gì là cháu sẽ nói chuyện với cả bác. Làm sao cho nó hợp tình. Chứ không phải là vì một thì nhỏ mà bác cháu mình ấy là mất lòng mất ạ. Thì cháu cũng nói với bác thế này. Nhưng mà cháu cũng biết rồi đấy. Chú cũng biết rồi đấy. Dạ. Con khỉ này của tôi đi vắng rồi, cha con nhà nó ở nhà không nuôi nổi cho chứ. Còn tôi ở nhà tôi nuôi chăm sóc nó vẫn tốt mà. Dạ. Tôi nuôi nó còn bé hơn chú đây này. Thì cháu nói với bác thế này nè, cái câu chuyện ở đây ấy Đây là của tôi mà. Dạ, thì cháu cũng nói với thì bác cho cháu nói cắt lời bác xíu. Thứ nhất ấy, là bây giờ hiện tại ấy, là hiện tại là Bi đang ở với cháu, thì bác cứ để đi, thì có chú ở nhà với có em Châu, thì bác cứ để đấy rồi cháu sẽ Mấy bố con của nó không biết gì đâu. Mấy bố con nó nuôi được ấy thì lại không đến tay của chú rồi. Tôi ở nhà tôi mới nuôi được chứ. Bé tí này tôi nuôi hơi được, bây giờ lớn này chú đem về chú nuôi, chú bảo dế à? Tôi nói còn nhỏ còn dế hơn, tôi đi về. Lôi thôi gì hết. Thôi không có gì, tôi đi về đây. Thôi. Thôi.